nắng ấm đi về phía chân trời, có chiếc gió mát theo từng bước chân người, có tiếng sóng vỗ lên bờ cát êm đềm, hát lên tình khúc trên biển xanh. Đến với nắng ấm phơi mình giữa mây trời, đến với chút gió tô nhẹ má thêm hồng, đến với tiếng sóng trên bờ cát trao tình, hát lên tình khúc trên biển xanh. Oh gosh! I've got to feel you deep inside.
know tomorrow never come. Today is the don't worry. Some fun, why worry? No need to run, let's live for the day till the evening come. Cause all it makes me happy, this love you're sharing with me. Right now is the time, we will be fine if we live for the day we see. La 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 la, live for today. Mỗi chúng ta ai cũng đều có những ước mơ cho riêng mình. Tình yêu và hạnh phúc đó cũng chính là ước mơ của mỗi chúng ta. Và hôm nay thì đôi bạn Tấn Kỳ và Hồng Diễm đã biến điều đó thành sự thật bằng tình yêu của chính mình. Với thời gian dài quen biết yêu thương nhau và cùng tìm hiểu nhau, cuối cùng thì đôi bạn của chúng ta đã có chung một quyết định là về sống chung cùng một mái ấm gia đình để cùng chia sẻ những vui buồn trong cuộc sống. Và đặc biệt được sự tác hợp của hai bên gia đình, hôm nay là ngày 12 tháng 4 năm 2015, nhằm ngày 24 tháng 2 năm Ất Mùi, là ngày lành thánh tốt mà hai họ đã chọn ra để tổ chức buổi lễ thành hôn cho đôi bạn Tấn Kỳ và Hồng Diễm. Và đặc biệt buổi tiệc long trọng hôm nay cũng đã được tổ chức tại nhà hàng Đồng Thuận. Thay mặt ban tổ chức, chúng tôi xin gửi đến hai họ, gửi đến quý con khách lời cảm ơn chân thành nhất. Còn bây giờ, chúng tôi xin được phép bắt đầu bước vào chương trình nghi lễ hôm nay với phần nghi lễ chúc mừng hạnh phúc. Anh vẫn đến dù trời gió mưa giăng khắp nơi, dù cho những lúc xa xa, dù đêm mùa đông lạnh lùng. Anh đến với em mong bao tình yêu ngọt ngào, cười trên môi xa hiên. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu
thiệu đến quý vị ông Nguyễn Văn Liệu và bà Phan Thị Kim Chi. Còn bây giờ tiếp đến chúng tôi xin trân trọng giới thiệu ông Huỳnh Ngọc Danh và bà Phan Thị Kim Loan. Và kính thưa quý vị, đây cũng chính là song thân của cô dâu Hồng Diễm và sẽ là đại diện của nhà hoàng gái hôm nay. Sau lời giới thiệu thì hai họ của chúng tôi đã nhận được những tràng pháo tay mà quý vị đã dành tặng. Đó cũng chính là những lời chúc mừng hạnh phúc mà hai họ của chúng tôi đã nhận được. Cùng bà con công tác với bạn bè các bạn không xa đã bỏ không biết thời gian quý bố đã đến chung vui cùng gia đình của chúng tôi. Ôi, đó mới là vinh dự. Và khi thay mặt gia đình, tôi xin chúc quý quan khách một buổi tiệc quan trọng. Tôi xin chân thành và chân thành cảm ơn. Xin chúc quý quan khách một buổi tiệc ngon miệng. Xin chân thành cảm ơn. Thân nương, và lúc này thì tôi xin mời thân ai và thân nương, xin mời hai bạn hãy tiến thẳng lên phía trước một bước. Vâng, và thay mặt cho tất cả những người có mặt không ạ, tất cả chúng tôi mong rằng hai bạn hãy cùng chung tay chung sức và hãy cùng giữ vững tay chèo của mình và cùng đưa con thuyền tình yêu của mình về với bến bờ hạnh phúc nhất. Và niềm tin mà hai họ đã trao cho hai bạn trong ngày vui hôm nay chắc chắn sẽ giúp cho hai bạn vượt qua mọi khó khăn, mọi thử thách trong cuộc sống. Còn bây giờ chúng tôi xin mời đôi em ơi hãy cùng thể hiện tình yêu của mình bằng những điều ngọt ngào nhất. Bởi vì thế cho nên xin mời Tân Lan và Tân Đơn, xin mời hai bạn hãy cùng bước đến chiếc bánh hồng vì đây chính là nơi gặp gỡ của tình yêu. Đến bên anh một ngày sưởi ấm anh qua đêm đông dài, từ ánh mắt đầu trao nhau lòng em đã thầm yêu anh. Từ hôm ấy anh bỗng nhớ nhiều, nhìn mắt ai nói lên bao điều. Dường như đã từ bao năm mình sinh ra dành cho nhau. Và bây giờ chúng mời hai bạn chúng ta cùng tiếp tục bước vào phần nghi lễ tạ ơn. Không có gì để chúng ta so sánh với tình thương yêu của cha mẹ đã luôn dành cho các con. Và luôn luôn mong muốn cho những con đứa con thân yêu của mình được khôn lớn, được khỏe mạnh, được hạnh phúc và niềm vui lớn hơn nữa của những người làm cha làm mẹ. Và khi họ nhìn thấy đứa con thân yêu của mình được đi về cho khắp khu vực nơi nương tựa, những hình ảnh đẹp sẽ được ghi lại để vài mươi năm sau những đứa con, những đứa cháu của ông bà, của Tân Lan và Tân Nương nhìn lại những hình ảnh này và biết được ông bà và cha mẹ của chúng ta đã đến với nhau một ngày càng hạnh phúc. Và để có những điều kiện này thì ca sĩ Thương với tất cả quý vị cho chúng tôi chuẩn bị cho mít giây ạ. 1, 2, 3. Xin chúc mừng Tân Lan và Tân Nương, chúc mừng hai bạn bước vào một tâm mơ với đầy ý nghĩa và chúc mừng hai họ cùng với những tình cảm gắn kết hôm nay. Và lúc này thì các xin phép được thay mặt cho tất cả những người đang hiện diện trên đài hoa nhúc xin gửi đến quý quan các lời chúc mừng. And when the world takes out,
có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bạn con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3 vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có chân đề bờ, mọi người ta vui lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vừa hay đắp đu hết đi sớm hơn thời gian, giờ anh đang nói trong đêm.
Sao
cất tiếng hát ca bài ca quét đi.
hơn mê say ta vì bên sáu đường. I love you, baby. Con tim khát khao bay cùng em đêm nay. I love you, baby. Con thiết hát vang bài ca wedding. I want you.